เ
อก
Ê, thay mà lấy tiền 500.000. Em vừa bật xanh thoải mái mà. Đâu mở ra nó lắp vào nó mình ở bên kia. Con này mua thì phải 10.3 là ăn cấu. 20.000 đó chị á. Nhận cấu. Bán đi không thì vào về. Mua phải cả một tỷ. Nào. Chu đi. Không cùng nếu này. Đe cắm khe lọc xăng. Thay cái lọc xăng. Nhưng mà hôm nay mở ra lại cái lọc Mở ra vẫn là lọc cũ, nó có thay đâu. đi tới của nhà xin trên đấy. Mua nơi mà chuyển được á. Cứ hồ đi. Thằng nào vậy?
Đây.